Ở đây vừa có núi cao, vừa có trung du xen kẽ đồng bằng. Chính sự đa dạng về địa lý đã hình thành nên những dấu ấn văn hóa lịch sử đặc trưng cho vùng đất này. Nằm cách thành phố Bắc Giang hơn 60 km, Hồ Cấm Sơn, một hồ nước đã đi vào huyền thoại với nhạc phẩm Hồ Trên Núi. Vịnh cảnh Hồ Cấm Sơn trong chương trình Khám phá Việt Nam. Giờ 10 phút hôm nay, đón xem VTV True Concert 2019.